delta S of fusion should be equal to delta S is equal to delta H. So give by that from the solid to the liquid, the entropy of the system should be positive because the liquid have a higher entropy than the solid. So let's see from the formulas, delta H of fusion during the fusion, the system absorbs heat. So the delta S of fusion is positive. So the delta S over T is positive. So this is positive. And it's equal to S of liquid minus S of solid. And we clearly can see that the delta S of fusion should be positive, based both from the mean of entropy and from the calculation. So similarly, the entropy change from the liquid to gas. So without the calculation, we can predict that the delta S, it should be positive because it should be equal to the S of gas and minus by the S of liquid. And for the gaseous system, for the gaseous substance have more entropy than the liquid. So similarly, we can calculate based on the delta H of vaporization and the boiling point. Keep in mind that the vaporization is occur under constant temperatures at the boiling point. So the delta S is equal to the delta H of vaporization over boiling point. So clearly, the delta S is positive because the delta H of vaporization is positive. Let's see the entropy change in some other processes. The melting point, the delta S is positive. So the vaporization is positive. We proved in the previous slides. For the number 3, the increasing gas in the reactions. So keep in mind that for the reactions, the delta S is equal to S of product minus the S of reactants. So when the gas in the product is increased, means the entropy of product is higher than the entropy of reactants. So for reaction, have the number of gas increases, the entropy of the reaction is positive. The heating. Keep in mind that the heating, in the heating, we add more energy to the system. When we have more energy, so the energy have the more probability to exist. So the system have a higher entropy in the energy. So the heating have the positive entropy also. Actually, we can calculate the delta S of the heating. Let's see how we calculate the delta S of heating. We have the delta S is equal to Q over T. So keep in mind that during the heating, the temperature is not constant. So we can divide, if we can divide the heating in the infinitive step,
in each step, the delta T is very narrow. Delta T is close to 0. So in this step, we can assume that the temperature is constant. So the delta S is equal to sum of delta Si, where I from 1 to n. So in each delta Si, where the delta Si is very small, we can assume that the temperature is constant. So delta is equal to sum of delta Qi over Ti, okay, I from 1 to n, and this is equal to sum of m Cp delta T over T. So from the mathematics, we know that when we divide the system in very small step, this should be equal to the treatment of integrations. The sum of this small step is equal to the integrations from the T1 to T2 and Cp dt over T. And this is equal to NCp log T2 over T1. So get by that, when the temperature increase during the heating, the T2 is larger than T1. So the log T2 over T1 is positive. So NCp log T2 over T1 is positive. So we can predict the entropy is positive during the heating, and we can also calculate the exact number of delta S during the heating of the system is equal to NCp log T2 over T1. So these solutions, in this solution, when a substance can dissolve in the solution, the solid turn to the solution. Keep like that in the solid, the particle in the solid cannot move. The particle can only vibrate at a specific positions. But in the solution, the particle of a solid can not freely, not randomly, but can move easily. So this solution should have the higher entropy than the solid. So this solution process should have the positive entropy. So keep like that, all of these processes have the positive entropy change. Tôi nhắc lại các em rằng là trong tất cả cái quá trình mà ta vừa mô tả trên ấy, thì các cái quá trình đấy ta hoàn toàn ta có thể dự đoán được, ta không cần phải tính. Quá trình 1, quá trình 2 và quá trình 4 ta có thể tính được chi tiết. Nhưng mà cả 5 cái quá trình mà ta mô tả ở trên ấy, thì dựa trên cái ý nghĩa của cái entropy thì ta hoàn toàn ta có thể dự đoán được rằng là entropy của nó sẽ tăng, hay delta S nó positive. Đặc biệt là trong quá trình đun nóng. Quá trình đun nóng thì thầy nhắc các em một chút về cái kiến thức toán học. Trong quá trình đun nóng thì ta có delta S bằng Q trên T. Ta chứng minh từ cái buổi trước rồi. Nhưng mà nhớ rằng là công thức Q trên T ấy, là công thức mà T constant. Có nghĩa trong công thức mà cái đẳng nhiệt trong cái công thức này thì T phải là constant. Thế đương nhiên trong quá trình đun nóng thì nhiệt độ không thể là cố định được rồi, nhiệt độ phải tăng.
Thế về thì ta xử lý cái delta S bằng cách nào? Thì ta sử dụng cái toán học, ta sử dụng cái thủ thuật toán học bằng cách là ta chia nhỏ cái quá trình đun nóng đấy thành cái infinitive step. Trong mỗi step đấy thì ta assume là temperature is constant, bởi vì delta T thì tiến đến 0. Vậy trong mỗi cái step đấy thì ta có công nhiệt định Q thì bằng NCP delta T. Và như vậy thì delta T cũng tiến đến 0. Và T ở trong cái quá trình đấy nó sẽ là đẳng nhiệt. Vậy thì ta sẽ viết lại bằng như vậy thì khi ta tổng quá trình ấy lại ấy, thì đấy ý nghĩa của chính là cái hàm tích phân. Khi ta tổng có cái infinitive step lại ấy, thì ta sẽ tương ứng với một cái công thức tính là tích phân từ T1 đến T2 của NCP dt trên T. Và ta giải cái biểu thức tích phân đấy thì ta có là nó bằng là NCP của log của T2 trên T1. Và từ cái công thức ta thấy dễ dàng thấy rằng là quá trình đun nóng thì T2 lớn hơn T1, thì cái công thức ta thấy rằng là cái delta S của nó cũng dương, đúng không các em nhỉ? Thế thì các em phải nắm được một số các thủ thuật toán học như vậy. Thế thì cái thủ thuật này ta cũng đã nhắc nó một lần rồi trong quá trình mà ta tính công giãn nở trong cái quá trình mà giãn nở đẳng nhiệt thuận nghịch. Giãn nở đẳng nhiệt thuận nghịch có nghĩa ta giãn nở theo cái infinitive step hồi trước ta học rồi. Thì trong trường đấy thì công thì bằng P nhân với delta V, nhưng rằng là trong cái giãn nở đấy thì áp suất nó lại thay đổi liên tục. Vậy thì ta cũng phải chia nhỏ cái quá trình sinh công đấy thì nó sẽ khi mà ta tiến hành quá trình chia nhỏ và ta tính cộng nó lại thì nghĩa tích phân nó sẽ bằng tích phân từ V2 đến V1. Ta thay thế P thì bằng là NRT trên V, đúng nhỉ? Thì công thức đấy nó sẽ rút lại là bằng tích phân từ V2 trên V1 của NRT dV trên V. Đấy là cái ý nghĩa về học tích phân. Thì các em xem lại cái bài hôm trước. Okay, so let's predict the sign of delta S universe. Sorry, delta S surrounding for the following processes. So in the question A, the water liquid turns to the water gas. So keep in mind that in the question we predict the delta S of surrounding, not the delta S of the system. Okay. This is the delta S of surrounding. So keep in mind that we have the delta S of universe. Delta S of universe is delta S universe is equal to delta S of system plus the delta S of surrounding. And keep in mind that the universe is an isolated system, so we have the Q universe is equal to 0. Actually, the delta H of universe is equal to 0. Or we have the Q of system, sorry, Q of surrounding is equal to minus delta H of system under P constant. Keep in mind that under P constant, Q equal to delta H. So for the universe is an isolated system. So the delta H of universe, it should be equal to 0. So
So means that's a Q of universe equal to minus delta H of system. So we have the delta S of surrounding is equal to Q surrounding over T is equal to minus delta H of system over T. So to predict the sign of delta S surrounding, so we should know the sign of delta H of system. Okay. So for the first process, the delta H is positive or negative. Thầy gọi các bạn nhé. Vũ Kim Anh nào. So in the question A, the delta H is positive or negative? Là âm entropy surrounding. Why? Why the entropy of surrounding is negative? Vì nó là phương trình tỏa nhiệt lên, mà cái surrounding sẽ phụ thuộc vào nhiệt lượng truyền ra và tỷ lệ nghịch với nhiệt độ. Thì nó sẽ... Cái này có phải là tỏa nhiệt đâu em? Thu nhiệt ạ. Cái này là thu nhiệt ạ. Thu nhiệt tiếng Anh là gì nhỉ? Thu nhiệt là endothermic ạ. Endothermic đúng nhỉ? This is an endothermic process. So means that in the endothermic, the delta H is positive. Okay. So the delta H of system is positive, so minus the delta H is negative. So the delta S of surrounding is negative. Okay. It's negative. Em nên nhớ rằng là ta có thể liệu ta có thể ta giải một cách này được không? Thế thì cái delta S của hệ thì tăng hay giảm hả Kim Anh? Thưa thầy, em nghĩ là nó delta S của hệ, the delta S of the system is positive or negative? Em nghĩ là giảm ạ. Why? Vì thu thì vì khi thu vào thì nhiệt độ xung quanh thì delta S thì sẽ giảm. Chả liên quan gì cả. Là Các em cố gắng nghe em trình bày bằng tiếng Anh đi. So why the delta S of system is negative? Actually, the delta S of system should be positive because the delta S of system is equal to S of gas and minus S of liquid. So for the gas, have a higher entropy than that of liquid. So this should be positive. So may we assume that the delta S of system is positive, and the delta S of universe is equal to delta S of system and plus the delta S of surrounding. So the delta S of system is positive, so the delta S of surrounding it should be the negative. Because similarly to the enthalpy, the universe is the isolated system, so the delta H universe should be equal to 0.
So the delta H of system is equal to delta H of surrounding. So similarly, we have the delta S of universe. It should be equal to 0, and delta S of system should be positive. Sorry, it should be opposite to the delta S of surrounding. This explanation is correct or not correct? Thế bây giờ ta có thể ta dựa vào cái giống như cái delta H, hệ cái vũ trụ thì là quá trình là cái hệ cô lập, do đó là quy của vũ trụ thì bằng 0. Hệ tỏa nhiệt thì nhiệt đấy nó sẽ hấp thụ bởi môi trường xung quanh. Vậy thì quy của môi trường xung quanh bằng trừ quy của hệ. Quy của hệ thì bằng trừ delta H. Liệu ta bắt chước như vậy thì vũ trụ là hệ cô lập nên delta S của vũ trụ bằng 0. Do đó rằng là nếu mà như vậy thì delta S của môi trường xung quanh sẽ bằng trừ delta S của hệ, mà delta S của hệ ta nhìn thấy rõ ràng là nó là positive rồi, bởi vì rằng là nó là từ lỏng sang chất khí. Vậy thì ta có kết luận rằng là delta S của môi trường xung quanh nó sẽ trái dấu với nó sẽ negative không? Anh em, liệu ta có thể giải thích được như thế không nhỉ? Vì ta xử lý delta S cũng giống như là delta H ấy, ta cho nó delta S của vũ trụ thì bằng 0. Làm được như thế không? Nguyễn Tuấn Đạt. Đạt có đấy không? Đạt đây. Mic hỏng. Thầy sợ rằng cả lớp này mic hỏng hết. Đặng Minh Đức. Theo hình dung rằng là ta dễ dàng ta nhìn thấy cái delta F của hệ thì dương là ta nhìn thấy rất là dễ vì lỏng chân khí mà. Ta nói đến hàng chục lần từ đầu buổi rồi. Nếu mà delta S của hệ dương thì liệu ta có kết luận được rằng là delta S của môi trường xung quanh âm không? Em nghĩ là chắc là được ạ. Bởi vì nếu ta coi cái delta S của vũ trụ mà bằng 0 rồi ạ. Sai rồi. Mà theo sai rồi, ta không coi được delta S của vũ trụ bằng 0. Tắt mic đi. So key by that we could not explain we could not predict the delta S of universe by that way because we start with the wrong assumptions. The delta S of universe are not equal to 0. In all the processes, the delta S of universe it should be positive. So based on the second law of thermodynamics, in the processes, in the spontaneous processes, the delta S of universe should be positive. So where the delta S of universe should be positive. So we know that the delta S of system is positive, but we cannot predict the sign of delta S of universe. Delta S of universe can be positive, also can be negative. But the delta S of system plus the delta S of universe should be positive. Actually, we have only one case, only one special case where the delta S of universe is equal to 0 only at the equilibrium. So in the
in the next chapter, when we study in the equilibrium, we know that the delta S of the universe only equal to 0 at the equilibrium. So what is the equilibrium? For the first process, the liquid turns to the gas, for example. So when the temperature is smaller than boiling point, T of boiling. So this process is spontaneous or non-spontaneous. When the temperature is smaller than boiling point, the liquid turn to gas is spontaneous or non-spontaneous. Các khái niệm. Khi nhiệt độ nó nhỏ hơn cái nhiệt độ sôi thì quá trình chuyển chất lỏng thành chất khí là spontaneous hay là tự diễn biến hay không tự diễn biến. Quá trình sôi của một chất mà nhiệt độ nó nhỏ hơn nhiệt độ sôi thì hỏi tự diễn biến hay không tự diễn biến, không trả lời được thế nào ở lớp. Thầy giảng từ buổi trước rồi, spontaneous và non không có nghĩa, đồng nghĩa nó xảy ra nhưng nó xảy ra theo cái phương diện nhiệt động học chứ không phải là xảy ra theo cái quan niệm thông thường của mình, đúng nhỉ? Cái spontaneous ta nói là phản ứng xảy ra, nhưng chúng ta nói rằng là phản ứng nó xảy ra không phải theo cái quan điểm thông thường là xảy ra thực hay không xảy ra. Thực ra là cái spontaneous nói ra là phản ứng xảy ra theo chiều thuận nhiều hơn là theo chiều nghịch thì đúng hơn, nó có xảy ra đều. Do trong trường này thì cái nhiệt độ nhỏ, nhiệt độ sôi thì nó là non spontaneous. Và như vậy thì delta G của nó sẽ positive và delta S của universe negative, đúng chưa? Còn nếu mà cái nhiệt độ mà lớn hơn nhiệt độ sôi thì đương nhiên là cái quá trình sôi nó phải là spontaneous rồi, thì trong trận đấy thì ta có rằng là delta S của universe thì sẽ phải là positive từ cái nguyên lý hai của nhiệt độ học, đúng chưa? Nguyên lý hai của nhiệt độ học nói lên rằng là tất cả mọi quá trình tự diễn biến thì delta S của vũ trụ thì phải là positive. Ta học từ cái nguyên lý hai nhiệt độ học thì ta mới rút ra được cái hàm năng lượng tự do G ở trong cái điều kiện đẳng áp đẳng nhiệt. Hồi trước ta học rồi, đúng chưa? Trong trường này thì cái này là spontaneous thì delta G của nó sẽ thành negative và delta S ở universe thành positive. Nhớ rằng là G thì bằng trừ T nhân với S của universe. Như vậy thì khi nào thì delta S của universe nó sẽ bằng 0? Em thấy rằng delta S của universe của vũ trụ ấy, nó đúng bằng 0 khi mà ở tại cái nhiệt độ sôi. Thế thì so the delta S of universe is equal to 0 only at equilibrium. So in this process, the liquid turns to gas. The equilibrium occur at the boiling point. So when at the boiling point, we have the delta S of surrounding delta S of surrounding is equal to minus delta H, a boiling point of vaporization over T. And from the previous slide, we
prove that the delta S of boiling point, delta S of system is equal to delta H vaporization over T. So we have the delta S of universe is equal to 0. Okay. Do đó rằng là chỉ ở cái nhiệt độ sôi thì delta H, delta S của hệ mới bằng là cái trừ cái delta S của cái môi trường xung quanh nhé. Chứ còn không phải đối với nhiệt độ sôi thì ta sẽ thấy rằng là nó không, delta H của hệ, delta S của hệ với cả delta S của môi trường xung quanh nó không bằng nhau đâu. Nếu mà dưới nhiệt độ sôi thì tổng thằng đấy nó sẽ phải âm, còn ở trên nhiệt độ sôi thì tổng hai thằng đấy nó sẽ dương. Bởi vì là dưới nhiệt độ sôi thì quá trình là không tự diễn biến, trên nhiệt độ sôi thì quá trình tự diễn biến. Similarly to the question B, the CO2 gas turn to the CO2 solid. The delta S of universe should be predicted by the delta H of the system. So delta S of universe it should be equal to minus delta H of system over T. So for the gas to the solid, this process is the isothermic. So delta H in question B should be the negative. So the delta S of surrounding should be positive. Cho nên trong quá trình 2 thì delta S của môi trường xung quanh nó sẽ dương, vì delta H của hệ thì nó âm, thì đây là quá trình tỏa nhiệt. Em rõ chưa nhỉ? Rõ cái ta xem xét cái trường hợp này chưa? Tương tự như vậy thì ở cái quá trình 2, cái quá trình B ấy, thì delta G của hệ hay delta G của hệ cũng được, thì nó phải phụ thuộc vào nhiệt độ. Nếu mà cái quá trình mà chất khí mà nó thành chất rắn thì quá trình đấy gọi là cái quá trình gì các em nhỉ? Quá trình chất rắn thành chất khí thì gọi là sublimation. Ngược lại quá trình sublimation thì là quá trình deposition. Quá trình lắng đọng của chất khí thành chất rắn thì quá trình này nó chỉ quá trình cân bằng nó chỉ xảy ra ở cái nhiệt độ thăng hoa thôi. Nếu mà nhiệt độ này mà nó nhỏ hơn nhiệt độ thăng hoa thì quá trình này nó sẽ tự diễn biến hay là không tự diễn biến ở cả lớp. Quá trình mà lắng đọng của một chất khí mà nó nhỏ hơn nhiệt độ thăng hoa Nguyễn Trung Đức nào. Đấy ạ. Cái quá trình mà B ấy, nó xảy ra ở nhiệt độ nhỏ hơn nhiệt độ thăng hoa thì quá trình là spontaneous hay là non-spontaneous? Em nghĩ là non-spontaneous ạ. Tại sao lại nghĩ thế? Tại vì quá trình lắng đọng nó lại nhỏ hơn nhiệt độ thăng hoa thì đương nhiên nó phải lắng xuống chị em. Một cái chất khí bây giờ mà em giảm nhiệt độ xuống thì nó phải lắng xuống thành chất rắn chứ. Em đun nóng chất khí cho nó mới không lắng đọng được xuống chứ. Ví dụ một cái iốt mà là ở thể khí chẳng hạn, em đun được nhiệt độ rất là cao thì làm sao mà nó có thể nó lắng xuống, nó chỉ thăng hoa lên chứ. Ngược lại quá trình thăng hoa cũng thế, khi em đun nóng với chất rắn thì nó thăng hoa, nó bay nó đun nóng càng đun thì nó sẽ càng thăng hoa tợn, đúng không? Vậy thì tương tự như vậy thì cái quá trình lắng đọng deposition ý, thì nếu mà temperature lower than the sublimation
temperatures, it should be the spontaneous. Còn nếu mà nó là nhiệt độ cao hơn thì nó mới là non-spontaneous. Mà mày không hiểu cái ý nghĩa vật lý do đó, các em luôn luôn em học em phải hiểu cái quá trình đấy. Quá trình lắng đọng là gì? Là một chất khí nó chuyển đến chất rắn. Chất khí chuyển đến chất rắn nó xảy ra nhiệt độ cao, nhiệt độ thấp. Nhiệt độ cao, nhiệt độ thấp ở Đức. Dạ. Khí Khí rắn à? Khí mà nó lắng xuống thành chất rắn thì Thấp ạ. nó xảy ra nhiệt độ cao hay nhiệt độ thấp? Thấp ạ, thấp. Nếu xảy ra nhiệt độ thấp thì nhiệt độ thấp của nó sẽ là spontaneous. Thấp thế nào? Dưới nhiệt độ sôi à? Không phải nhiệt độ thăng hoa. Người ta sôi là chất lỏng thành chất khí, còn chất rắn là thành chất khí là thăng hoa. Người ta gọi là iốt thăng hoa, chứ người ta không gọi là iốt sôi. Nhưng mà nước thì là nước sôi, được chưa? Tương tự như vậy, nếu mà ở nhiệt độ cao thì nó sẽ non-spontaneous. Nhưng cao là cao thế nào thì ta phải trả lời là cao hơn nhiệt độ thăng hoa, được chưa? Các em phải hiểu ý nghĩa vật lý của ý nghĩa của nó. Tương tự như quá trình sôi, quá trình mà lắng đọng thì nó cũng tương tự như thế các em nhé. Và chỉ có khi nào thì ở tại đúng ở cái nhiệt độ thăng hoa ấy, thì quá trình này người ta gọi là quá trình gì? Equilibrium, là quá trình cân bằng. Tại đó thì cái delta S của universe thì bằng 0 và delta G của cái system ấy thì cũng bằng 0 luôn nhé. Các lưu ý, vì delta G thì nó bằng là trừ T nhân với delta S universe. Được chưa? Ta chuyển sang slide khác. Tắt mic đi, Đức. Okay, entropy curve. Let's see how entropy change during heating of a substance from the 0 degrees Kelvin. Keep by that at the 0 Kelvin, so all of the system exists in the solid state. So when we're heating the solid state, the delta S of heating can be calculated based on the formula delta S is equal to N Cp log T2 over T1. This is the delta S of heating under constant pressures. Đó, ta xem xét cái biến thiên entropy của các chất khi ta đun nóng nó từ 0 độ cam. So the delta S, so at the 0 Kelvin, all the substance exists in the solid state. When we're heating the solid state, we can calculate the delta S based on the formula of the heating is equal to NCP log T2 over T1. So when the temperature reach to the melting point, so at the melting point, the solid turn to the liquid. During the melting, the temperature is no change. So this is a fusion. So if the temperature is no change, it keeps constant. So then we can calculate the delta S of fusion by the formula that the delta S is equal to delta H of fusions over T, because the temperature is constant. So when all the substance turn to the liquid, if we heat the substance warm, so the temperature of the substance will be increased again. So the temperature of liquid is increased. So during this process, we can calculate the delta S based on the heating. This is, let's say this is T1, let's say this is the T2, okay? So we can calculate the heating, we can calculate the delta S during this process by delta S is equal to N Cp
keep in mind that in this case, in the first processes, the CP is a CP of a solid. In this case, it's a CP of the liquid. So log T2 over T1, okay? Because T2 is a final temperatures and the T1 is a initial temperatures. In this case, the T1 is a boiling, the melting point, and T2 is the temperature of the liquid. So when the temperature reach to the boiling point, the vaporization is occurs. So keep in mind that during the boiling, the temperature is constant. So we can calculate the delta S based on the formula of vaporization. The delta S is equal to delta H of vaporization over T. Similarly, when all the substance turn to the gas, if we heat the gas more, the temperature is rise up, and we can calculate the delta S based on the heating. The delta S is equal to mCp. Keep in mind that in this case, the Cp is the gas log T2 over T1. So actually, in theory, we can calculate the delta S during the heating of substance from the 0 Kelvin to the ambient temperatures. Okay. Em nên nhớ rằng là về lý thuyết thì các em hoàn toàn em có thể tính toán được cái biến thiên entropy khi em đun nóng một cái chất khí là một cái chất bất kỳ từ không K đến cái nhiệt độ nào đó, thì mọi cái vật chất nó đều xảy ra qua mấy cái quá trình cơ bản như thầy mô tả ở trong cái đường entropy này. Đứa nào tắt loa đi như thầy đi, tắt mic như thầy. Cái lớp đóng chưa nhỉ? Okay, so take some more practice. The question 31, for ammonia, the enthalpy of fusion is 5.65 kilojoule per mole, and the entropy of fusion is 28.9 joule per mole K. So the question is that the ammonia spontaneous melt at 200 K or not? Or what's the approximate melting point of ammonia? So in the question A, when we want to answer about the spontaneity, we should calculate the delta G. Okay, the delta G is positive. The system is non-spontaneous, and negative for the spontaneous. So the sign of delta G defines the spontaneity. So delta G equal to delta H minus T times delta S. So it's equal to 5.65 times 10 to the third joule per mole minus T is 200 times delta S. Delta S is 28.9. So this is negative or the positive. Các thầy tính của thầy đi.
Ở bây giờ em tính đi. Âm 220. So it's negative. Okay. So minus what? To is equal to minus 220, right? 220 joule per mol. Ok, đúng không em? Tính đúng đấy. Minus 113. 130. 130. 130. And joule unit is joule per mol. Okay. Give my this is joule per mol, and this is K, and joule per mol K and K is cancel. So finally, Âm 1. Bao nhiêu? Âm 130. Ở thì đây thì thầy viết đây còn gì nữa? 130 là gì nữa? Âm 130 nhưng đơn vị là joule per mol. So mean that at the 200K, the delta G is negative. So the melting of ammonia is spontaneous. Yes. So without the calculation, we can predict that the melting point of ammonia is higher than 200 or lower than 200K. Nguyễn Thị Thanh Hải nào? Em đây ạ. Could you predict that the melting point of ammonia is higher or lower than 200K, and why? And explain your prediction. Because this process is spontaneous, so I think that the melting point is the Higher or lower is than lower 200? 200K. Higher or lower? Lower. Yeah, exactly. Because when we increase the temperatures, the melting point should be more spontaneous. Give myself as a melting point is from the solid turn to the liquid, and the solid turn to the liquid have a more tendency when we rise up the temperatures. So in this case, the system is spontaneous. So if we do the process at a higher temperature, it's more spontaneous. Okay, so actually the melting point should be lower than 200. Okay, let's calculate. In the question B, các bạn nhớ rằng là quá trình mà nóng chảy ấy, thì càng lúc nóng thì nó càng xảy ra, đúng nhỉ? Càng lúc nóng thì nó càng cái more thì nó có cái tendency của nó thì càng xảy ra. Càng nóng thì càng nhiệt độ càng cao thì nó càng xảy ra dễ. Như vậy thì ở 200 độ nó đã xảy ra spontaneous rồi. Có nghĩa là nó vì em nhớ quá trình mà melting point xảy ra là quá trình cân bằng, nó không spontaneous mà cũng không non spontaneous, hay nói khác là delta G của nó sẽ bằng không. Đấy. Thế thì sau in question B chúng ta tính cái nhiệt độ nóng chảy như thế nào? So at the melting point, the delta G equal to delta H
minus t times delta S should be equal to 0. Or we can have two ways to calculate the melting point. Or we can calculate based on the change of entropy during the melting point. The delta S is equal to delta H over T. So both we obtain the same temperature. Okay, so T should be equal to delta H over delta S. Các em nhớ rằng là các em có hai cách để em tính về cái ý nghĩa toán học. Về cái toán học thì nhìn nó hoàn toàn giống nhau, nhưng mà ý nghĩa vật lý thì nó có hai cái cách mà em tính. Cách thứ nhất là quá trình ở melting point, quá trình đấy quá trình equilibrium, do đó là delta G của hệ phải bằng 0, do đó delta G phải bằng delta H trừ T delta S là bằng 0. Cái cách thứ hai em tính dựa trên cái biến thiên entropy của quá trình nóng chảy. Biến trên quá trình nóng chảy là quá trình tản nhiệt, do đó là delta S thì bằng delta H trên T. Em nhìn thấy là hai cái phương trình này thì nếu mà nhìn về mặt toán học thì nó chẳng khác gì nhau cả. Em trả lời ôi hai phương trình là một, nhưng thực tế là thầy đã dựa trên hai cái đánh giá. Đánh giá thứ nhất là đánh giá theo cân bằng, đánh giá thứ hai đánh giá theo biến thiên của entropy. Thì cả hai cái đấy thì đều dẫn đến một điều rằng là P sẽ bằng delta H trên delta S, và các em thay số vào thôi. Cái này is equal to 5.65 times 10 to the third over 28.9. So it's equal to 198K. Okay. So it's smaller than 200K. Đó là các em phải hiểu, không phải là các em, thầy yêu cầu các em không phải là các em nhớ công thức nhé, các em phải hiểu cái ý nghĩa của nó. Thế nào là delta S, thế nào là delta H, công thức nó thế nào, ý nghĩa nó. Okay, so the enthalpy of vaporization of ethanol is 38.7 kilojoule per mole and boiling point 78 degrees Celsius. To determine the delta S of system, delta S of Stirling, and delta S of universe, and 1 mole of ethanol vaporization is vaporized at 78 degrees and 1 atmospheric. Here my says the vaporization is occur at the boiling point. What happens when the vaporization of a liquid occur at the boiling point? And we can conclude that the vaporization is at the equilibrium. And what happens when at equilibrium the delta G is equal to 0, delta S of universe is equal to 0, because the delta G is equal to minus T times delta S of universe. Okay. So when the delta S of universe is equal to 0, so what happens next? We have the delta S of universe is equal to delta S of system plus the delta S of surrounding. So we can have the delta S of system equal to minus delta S of surrounding. And it's equal to
delta H vaporization over boiling point. Các bạn nhớ rằng là trong trường này rất đơn giản thôi, người ta nói là quá trình sôi tại đúng điểm sôi, quá trình sôi tại đúng điểm sôi thì hệ cân bằng, không có gì phải nghĩ cả. Quá trình sôi mà ở trên điểm sôi thì delta G phải âm, quá trình sôi mà dưới nhiệt độ sôi thì delta G phải dương, đương nhiên thôi. Quá trình sôi mà dưới nhiệt độ sôi thì nó có sôi đâu. Quá trình sôi mà trên nhiệt độ sôi thì nó sôi quá, quá trình sôi ở đúng nhiệt độ sôi thì nó vừa sôi luôn, đúng nhỉ? Thì chúng ta đang suy nghĩ theo kiểu như thế chứ ta đừng hiểu cái vaporization là quá trình bay hơi. Một chất lỏng có bay hơi ở dưới nhiệt độ sôi không các em? Theo Nguyễn Thế Hiệu, theo em là một chất lỏng nó có bay hơi khi mà dưới nhiệt độ sôi không? Em thưa thầy, em nghĩ là có nhưng mà nó rất ít ạ. Đúng rồi, do đó rằng lại đấy là cái ý nghĩa tại sao là người ta nói rằng là spontaneous, non-spontaneous occur and not occurs in thermodynamics is, đúng nhỉ? Nó khác với cái ý nghĩa mà xảy ra ở trong cái ngôn ngữ thông thường. Cái trong ngôn ngữ trong thermodynamics ấy, occur có nghĩa rằng là xảy ra, có nghĩa là xảy ra tương đối, nó xảy ra ở mức độ đáng kể. Trên quá trình bay hơi thì nó vẫn bay hơi ở dưới nhiệt độ sôi, không có gì đâu. Nếu không thì làm sao mà quần áo ta khô được, đúng không? Quần áo ta khô nó bay hơi nước, nhưng mà nó cũng cần phải đến 100 độ C nước mới bay hơi đâu. Ở nhiệt độ nào nó chả bay hơi. Nhưng rằng là dưới cái boiling point của nó, quá trình bay hơi nó xảy ra ít, giống như bạn hiểu bạn nói. Và như vậy thì ta nói rằng là về thermodynamics thì ta nói rằng là vaporization is not occur, hay more exact is non-spontaneous, have a less tendency to occur. Trong trường hợp này ta nói not occur có nghĩa là less tendency to occur. Thì đúng chính xác hơn là nó ít có cái xu hướng để xảy ra hơn, chứ không phải là nó không xảy ra. Còn ta nói rằng là spontaneous có nghĩa là more tendency, less non-spontaneous có nghĩa là less tendency. Cho nên em đừng nhầm lẫn cái chuyện xảy ra và không xảy ra trong cái phản ứng cũng thế. Khi ta nói phản ứng nó không xảy ra không có nghĩa là nó tuyệt đối không xảy ra đâu, mà nó chỉ rằng có nghĩa rằng là nó xu hướng của nó không xảy ra đi, nó xảy ra ít đi nhé, lưu ý cái chuyện đấy. Cái điều ấy vô cùng quan trọng. Okay, third law of thermodynamics. Third law of thermodynamics states that the entropy of the substance at 0 Kelvin is equal to 0. Very similar, very simple. Entropy of the substance at 0 K is equal to 0. Because at the 0 case, the particle of the substance exists in the solid, have no vaporization, have no kinetic energies for the particle in the solid, means that the particle of the solid is stopped vaporization, and each particle have only one positions, so means that the number of microstate in the solid at 0 K is 1. So we have the delta, we have the S is equal to KB over log W. So where the W, the number of microstate is 1, so the entropy of the substance is equal to 0. Các bạn nhớ rằng là nguyên lý 3 của nhiệt động học rất đơn giản thôi. Entropy của các chất và nhiệt không K thì bằng 0. Ta hiểu thế nào? Ta hiểu rằng là cái gì xảy ra không K? Ở không K thì không có động năng của mọi chất là bằng 0. Điều này có nghĩa rằng là các cái tiểu phân của phân phá khí nó không dao động nữa.
Bình thường ở trong chất rắn thì nó dao động, nhưng trong nhiệt độ 0K thì thậm chí nó còn không dao động. Rồi đừng nhìn tất cả mọi vật chất bị frozen ở đấy, rồi nó không dao động. Không dao động có nghĩa là nó chỉ chiếm một vị trí thôi, chỉ chiếm vị trí thôi. Vậy thì nó chỉ có một trạng thái thôi, nó làm gì có trạng thái khác. Các tạp chất đứng im một chỗ, không có cái hệ đấy, nó chỉ có một vi trạng thái thôi. Năng lượng bằng 0 mà vị trí thì bằng 1, đúng không? Vị trí thì chỉ có một khả năng, mà năng lượng thì không có khả năng nào hết, thì làm gì có năng lượng trong đấy đâu. Vậy thì số vi trạng thái bằng 1, và từ cái công thức tính cái entropy S thì bằng KB log W, tính từ cái hàm phân bố Boltzmann, từ công thức tính entropy của Boltzmann thì S bằng KB log W, W bằng 1 thì S phải bằng 0 thôi. Okay, so the entropy of the substance at 0K is equal to 0. And keep by that, we can calculate the delta S of the substance during the heating of the substance from 0K to the any temperatures. So in theory, we can calculate the entropy of the substance at any temperatures, because we have the delta S of the substance heating from the 0K to T is equal to ST minus S0, 0K. And entropy of substance at the 0 Kelvin is equal to 0. So we have the entropy of substance at the temperature T. It should be equal to the delta S of heating. Delta S of heating from 0K to T. Ok. Các bạn nhớ rằng là ta tính được, về lý thuyết ta tính được, lúc nãy thì vừa tính cho các em rồi. Đun nóng từ 0K đến nhiệt độ T nào đó thì ta tính tùy thuộc vào T nằm ở đâu. Đúng nhỉ? Đầu tiên đun nóng thì nó tăng nhiệt độ này, sau đấy nóng chảy này, sau đó tăng tiếp nhiệt độ của thể lỏng này, sau đến bay hơi này, rồi tăng tiếp nhiệt độ của thể khí này. Vậy tùy nhiệt độ nằm ở đâu thì ta sẽ tính được. Đó là đấy là so the result of the third law of thermodynamics is we can calculate the exact number of entropy of a substance. So means that the entropy have the absolute values. It's difference between the entropy and enthalpy. We cannot calculate the absolute values of enthalpy. For the enthalpy, we can only determine the change in the enthalpy. We can calculate only the delta H, but for entropy, we can have the absolute values of entropy. Cho nên nhớ rằng là cái kết quả của cái nguyên lý bang nhiệt động học nói lên rằng là cái entropy của một chất có giá trị tuyệt đối. Nó khác với enthalpy và các cái dạng năng lượng khác. Enthalpy, internal energy, free energy, and any other the type of energies. Energy, we don't have the absolute values of energy. We can only determine the change in the energy. Các bạn nhớ rằng là nội năng, enthalpy, free energy, kể cả nhiệt cũng vậy. Nhiệt ta không xác định được cái giá trị tuyệt đối của nó, ta chỉ xác định cái sự biến thiên của nó thôi. Ví dụ điện thế cũng thế, ta không có khái niệm điện thế, ta chỉ có khái niệm hiệu điện thế thôi. Cũng giống như độ cao của ta, đến độ cao ta cũng làm sao ta xác định được đâu. Các em chỉ xác định được là chiều cao của thầy thôi. Thầy cao 1m6 thì là bằng độ cao từ đầu trừ độ cao của chân, chứ các em không thể xác định được độ cao của thầy. Vì độ cao của thầy em phải xác định dựa trên cái mốc gì chứ. Độ cao so với mực nước biển
hay độ cao so với đỉnh núi thì luôn luôn vệ tinh tăng. Tương tự như vậy, độ cao nó không có giá trị tuyệt đối mà nó chỉ có giá trị tương đối thôi. Chiều cao thì có độ cao thì không. Nhớ như vậy, đúng nhỉ? Tôi luôn luôn ta nói rằng là cái thằng này nó đỉnh núi này cao 5.000 mét so với mặt nước biển, luôn luôn ta không có. Còn nếu ta nói là chiều cao của nó là 5.000 mét thì nó khác. Chiều cao của nó là từ đỉnh đầu, từ đỉnh núi xuống chân núi. Nhưng mà người ta nói này là độ cao đỉnh núi thì lại phải so với mặt nước biển. Thì em lưu ý như vậy. Còn cái entropy nó khác với các đại lượng khác, nhiều đại lượng khác là entropy có giá trị tuyệt đối. Các em hoàn toàn được tính từ giá trị tuyệt đối. Còn enthalpy thì không nhé. Còn rất nhiều đại lượng khác cũng thế, nó sẽ không có giá trị tuyệt đối đâu. Nó chỉ có giá trị tương đối thôi. The standard molar entropy. So we can summarize some property of entropy. So we can calculate the entropy of substance based on the Boltzmann formulas. Entropy equal to KB times log W. But keep in mind that we never can determine the number of microstate because microstate number is an infinite number. We cannot determine exact number of microstate. We only can determine the exact number of microstate at the 0k. As a 0k, the number of microstate is 1, and so keep in mind that we can determine the entropy of substance based on the thermodynamic calculation. Delta S is equal to Q over T. Okay, so it means that the entropy have the absolute values. So standard entropy value presented in the book is the entropy of increase, entropy during the heating of the substance from the 0K to 98K at the 1 atmospheric. And so the standard entropy of the substances are listed in the table you can find in your textbook. Okay, so the delta S of reaction. Cái mai sát S0, các em nhớ rằng là S0 của các cái chất standard entropy của các chất ấy, thì các em tìm thấy trong sách và nó là con số absolute. Okay, so entropy of reactions. The entropy is the state function we can apply for the reaction. The final state is the product, and the initial state is the reactants. So the delta S of reaction should be equal to the sum of entropy of product and minus the sum of entropy of reactant. Okay. So let's apply to calculate the delta S of reactions. For this reaction, we can calculate the delta S of reaction based on the standard entropy of the substances in the reactions. Delta S should be equal to N product minus N product times S not product minus sum of S not of reactant, and it's equal to 2 times S not of aluminum solid plus 3. 3 is the coefficient in the balance equation, right? 3 times S not of water gas minus 3 times S not of hydrogen gas and minus 1 times S not of aluminum oxide solid. What's the this coefficient here presented for? What do the coefficient, the number coefficient here presented for?
Em nên nhớ rằng là cái hệ số đây đại diện cho cái gì đấy các em? 2, 3, 3 and 1. What do they presented for? Nguyễn Thu Hương nào? Thay số vào đây ạ? Hay là em bấm luôn ạ? Không, thầy hỏi em rằng là cái câu hỏi thì hỏi em là gì? Em vừa nãy em không nghe rõ. They gọi là for what the coefficient here presented to, for what do the coefficient here presented? Cái này là đại diện cho cái gì? Ý nghĩa nó là gì? 2, 3, 3, 1 nó là gì đấy? Hệ số cân bằng. Sai rồi, Số chất. sai rồi. Nó hệ số cân, đúng rồi, nó hệ số cân bằng, nhưng mà nó nghĩa là gì? Nó đại diện cho cái gì? Hai này nghĩa là hai gì đấy? Có hai nguyên tố đấy ở trong phương trình. Hai nguyên tố á? Hai chất. Hai mol. Luôn luôn rằng là cái hệ số này nó là present for the mol of substance. Give us as a unit of S, it's joule per mol K. So joule per mol K, so the unit of delta S is joule per K. But the S not of substance is joule per mol K. So this is equal to 2 mol of aluminum solid times S naught of aluminum solid is what? 28 joule per mol K, and plus 3 mol of water gas times 198 joule per mol K, and so on. Okay, and mol and cancel out with mol, and finally we have the unit of joule per K. Keep myself the coefficient in the reaction. The number here is not actually it's a coefficient, but it's presented for the mol of substances. Các em nhớ như thế nhé. Đừng suy nghĩ theo cái kiểu đơn giản là ta học thuộc lòng công thức. Do đó rằng là cái 179 joule per K delta S not 179 joule per mol K means the delta S of the reaction corresponding to 1 mol of aluminum oxide solid react with 2 mol of hydrogen gas to form 3 mol of hydrogen gas to form 2 mol of aluminum solid and 3 mol of water gas. Em nhớ em hiểu rõ ràng như thế, chứ không phải là các em hiểu máy móc theo kiểu là 2 nhân 3 nhân 3 nhân 1 nhân, không phải. Nếu em học theo kiểu cũng như vậy thì sẽ rất là em sẽ không hiểu rõ được cái vấn đề, được chưa? Em nhớ rằng là cái hệ số đây không đơn thuần là hệ số mà chính là số mol của các chất tham gia phản ứng. The standard free energy change delta G naught. The change in the free energy does occur if the reactants and product
reaction to product at the standard state. What is the standard state? Or what's the standard conditions? Nguyễn Hoàng Hùng nào? What is the standard condition for the reactions? Nguyễn Hoàng Hùng đâu? Có ạ. Ừ. À, Câu hỏi này câu hỏi thầy hỏi lần thứ 5 rồi nhá. Standard condition for the reactions or the standard state for the substances. What is? Các bạn nhớ là câu hỏi này thầy hỏi lần này lần thứ 5 trong khóa lớp rồi nhá. Đúng không nhỉ? Lần thứ 4 thứ 5 rồi đấy. Điều kiện tiêu chuẩn cho nhiệt là gì và cái trạng thái chuẩn là gì? Ta định nghĩa thế nào? Ví dụ như ta áp dụng vào trong cái phản ứng này, vậy thì cái standard cái delta G not a standard condition for this reaction is exactly Nguyễn Duy Khánh nào? Vẫn câu hỏi đấy. Nguyễn Duy Khánh có lớp không? Những đứa nào thì không, thầy gọi tên không có, thầy đánh dấu một lần là vắng mặt nhé. Vũ Đức Kiên. Kiên đâu? Đây à? Ừ. Thầy hỏi về cái trạng thái tiêu chuẩn. Chuẩn. Standard condition nghĩa là gì? Là gì? Mà thầy nhắc là câu hỏi này hỏi lần này là thứ mấy rồi đấy? Trong Kiên không trả lời Kiên. Alo. Ừ. Kiên đâu trả lời đi. Cái Cái gì thì chẳng nghe gì cả. cái related chuẩn rồi ở Ừ. 2.6 à? Thế thì 298 độ K. sai rồi. Có bạn nào trả lời về điều kiện tiêu chuẩn trong nhiệt độ học nghĩa là định nghĩa thế nào không nhỉ? Và ta áp dụng trong phản ứng này nghĩa là gì? Lớp có bạn nào trả lời được không? Do đó là ta học mà ta cũng không, ta nói những cứ điều kiện tiêu chuẩn standard mà cuối cùng ta chả biết standard là cái gì cả. Bắt đầu tuần sau học trên lớp nhé. Chứ cái tình hình này thì một tuần sau ta sẽ tuần chữa bài tập. Thôi được, ta học trên lớp. Thầy sẽ chữa bài tập trên lớp. Chứ học hành kiểu này thì các em chỉ ngồi bật máy lên các em ngủ gật thì sao ấy. Cái mỗi cái điều kiện chuẩn mà thầy hỏi lần này lần thứ 4 rồi, nếu thầy nhớ không nhầm đến lần thứ 4 hoặc lần thứ 5 này. Có đứa nào cả lớp có đứa nào trả lời được không? Điều kiện chuẩn trong cái Dạ em thưa thầy, là có phải là các điều kiện vật lý tiêu chuẩn để thực hiện đo lường cho phòng thí nghiệm đúng không ạ? Có phải. Thầy dạy bọn mày rồi chứ có phải là bọn mày phải đoán mò đâu.
trong cái thermodynamic thì người ta định nghĩa rằng là điều kiện tiêu chuẩn đối với chất khí thì áp suất bằng 1 atmosphere, áp suất riêng phần. Đối với chất dung dịch thì đồng độ bằng 1 m. Đối với chất rắn và chất lỏng nguyên chất ý, nó là trạng thái của nó. Điều kiện chuẩn là gì? Phải xác định cái điều kiện chuẩn trong nhiệt độ hòa bình thì là xác định cái standard state, là trạng thái chuẩn. Cho nên là người ta nói là change the free energy just occur if the reactants in their standard state convert to the product in their standard state. Nó điều kiện chuẩn này nó xác định cái trạng thái chuẩn. Trạng thái thì đối với chất khí thì là áp suất 1 m 1 A. Đối với dung dịch thì nồng độ 1 m. Chất tan trong dung dịch ấy. Đối với chất rắn, chất lỏng thì là cái trạng thái rắn và lỏng của nó tại cái điều kiện áp suất ngoài bằng 1 A. Và tại cái nhiệt độ mình nghiên cứu, do nó chỉ quy ước với áp suất bên ngoài là áp suất khí quyển là 1 A thôi. Và nhiệt độ mình thích nhiên mình làm nhiệt độ nào thì mình xác định như vậy. Do trạng thái chuẩn của nước ở 25 độ là gì các em? Trạng thái chuẩn của nước ở 25 độ là nước lỏng hay nước khí? 25 độ mà áp suất là 1 A thì nước là tồn tại thể lỏng hay thể khí? Lỏng ạ. Thì trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ thì là gì? Thể khí ạ. Sai rồi. Chưa đúng. Trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ là gì? Ta vừa giảng xong một mày không check, mình cũng không thể hiểu được. Có lẽ trả lời về trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ là gì? Thầy vừa giảng tiếng Việt xong nhé. Hơi. Thể hơi. Hơi. Sai rồi. Thế bây giờ đứa nào nhắc lại như thầy vừa giảng thì giảng cái gì nào? Thầy giảng cái trạng thái chuẩn là như nào? Đứa nào nhắc lại như thầy xem, hay là tiếng Việt xong hẳn cũng bay mất rồi. Vừa nói thầy nói vừa dứt miệng xong. Chất khí thì sao? Chất khí thì áp suất riêng phần là 1 atmosphere ạ. Thì trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ là gì? Thì vẫn là lỏng ạ. 200 độ vẫn là lỏng. Mày bị dở hơi à? Nước 200 độ mà lỏng. Trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ là gì? Có đứa nào trả lời được không? Còn thì rốt thế nhỉ? Thầy vừa nói dứt mồm xong thì cũng không thể áp dụng được. Thế ở 200 độ nước là thể lỏng hay thể rắn hay thể khí đây? Hả? Khí. Khí thì định nghĩa tiêu chuẩn của khí là gì? 1 atmosphere. Thế bây giờ em trả lời thì em do là người vừa định nghĩa xong cuối cùng em áp dụng mà cũng không thể ổn được. Vậy thì em phải trả lời gì? Cái trạng thái chuẩn của nước ở 200 độ là, thưa thầy, nó là thước nước ở thể khí và áp suất của nó bằng 1 atmosphere, chứ không phải nước ở thể khí. Do em nhầm lẫn cái trạng thái là trạng thái rắn lỏng khí. Không phải, đấy không phải trạng thái rắn lỏng khí. Mà cái trạng thái tồn tại của nó, nếu mà rắn và lỏng thì nó không có áp suất, không nói, nhưng nó không có đồng độ. Thực ra rắn và lỏng thì nó có đồng độ nhưng đồng độ nó không đồng, ta không xét. Nhưng bắt đầu ở thể khí thì ta phải quy ước rõ, không chỉ là cái trạng thái khí mà phải ta quy ước rõ cái áp suất của nó. Ở dung dịch thì không phải là trạng thái dung dịch mà ta phải quy ước rõ cái nồng độ của nó. Còn kem hình dung rằng là ta có thể hiểu rằng là chất rắn và chất lỏng nguyên chất ấy, thì nồng độ của nó không đồng, áp suất của nó cũng không có, do người ta không cần quy ước. Được chưa? Vậy thì phản ứng này điều kiện tiêu chuẩn của người nghe là gì? Áp dụng nó vào. Hùng đâu? Bị lắc. Sao mình không bị đỏng? Vào đây. Hùng à? Đấy à? Nào thì điều kiện chuẩn của phản ứng này là gì?
Thầy điều Các kiện chất chuẩn của phản ứng là gì? ừ, Ôi giời, bọn này thầy vừa giảng xong bây giờ áp dụng vào không áp dụng được là thế nào? Đứa nào nói rõ cho thầy điều kiện chuẩn của phản ứng này là gì đấy? Em thưa thầy, điều kiện chuẩn là độ 1 atmosphere đúng không ạ? Cái gì một atmosphere? Chất khí Phản ạ. ứng này các bạn. Khí nitơ với cả hydro ạ. Phản Khí ứng nitơ, ở cái trong gì của khí nitơ và khí hydro? Trả lời cho đầy đủ. trạng thái chuẩn của thể khí của nitơ và hydro ạ. Như thế nào? Cụ thể là như thế nào? Tức nghĩa là nitơ và hydro ở thể khí có trạng thái chuẩn là 1 atmosphere ạ. Cái gì là một atmosphere? Cái gì là một atmosphere? Thầy cũng chưa hiểu hình dung được câu trả lời của em. Áp suất hay là đồng độ hay là gì? Và áp suất chung hay là áp suất bên ngoài hay là áp suất riêng phần? Áp suất gì? Đó là em cứ nói trả lời chung chung ấy. Em chả nói rõ gì cả, gì không? Áp suất bên ngoài ạ. Sai rồi đấy, áp suất là áp suất riêng phần chứ không phải áp suất bên ngoài, không phải áp suất khí quyển mà áp suất riêng phần. Thế là áp suất riêng phần là Hải? Hay áp suất riêng phần cũng không biết luôn? Thầy mà thầy giảng từ cái buổi đầu rồi đấy. Hải không? Vẫn chưa đủ đâu Hải ơi, bật mic lên đi. Vâng ạ. Thế nào là áp suất riêng phần? Do các em nhìn thấy ta học ta đi rất là xa rồi, ta đi đến ở châu Âu châu Mỹ rồi, nhưng mà có khi là ngay ở tại chân với em thì em không hiểu. Em học hành thế này thì chết. Cái điều kiện này, cái điều kiện tiêu chuẩn của phần ứng này là gì? Mà thầy nói là ngay cái điều kiện tiêu chuẩn là một cái định nghĩa rất là cơ bản thôi. Thầy nhắc đi đến lần thứ tư thì hỏi lại vẫn không biết. Điều kiện tiêu chuẩn của phản ứng này là áp suất riêng phần của nitơ bằng 1 át, áp suất riêng phần của hydro là 1 át. Chưa đủ đâu, áp suất riêng phần của cả NH3 nữa chứ. Đây người ta định nghĩa rõ ràng trên đơn đây, trên định nghĩa vẫn là trên mặt cái slide của em đây. Cái sự thay đổi năng lượng tự do sẽ xảy ra khi mà tất cả các cái chất tham gia phản ứng ở tại điều kiện chuẩn của nó chuyển thành sản phẩm tại điều kiện chuẩn của nó. Như vậy thì cả áp suất của NH3 cũng là 1 át luôn. Hai cái điều kiện đấy thì nếu mà một mol phản ứng xảy ra, nếu mà 1 mol nitơ xảy ra phản ứng với 3 mol hydro thì ta sinh ra 2 mol NH3 thì delta G của nó sẽ bằng trừ 33,3 kJ. Có bao giờ phản ứng này nó xảy ra ở điều kiện chuẩn không? Hoặc nếu mà muốn xảy ra điều kiện chuẩn thì theo các em phải làm thế nào? Nó trong thực tế có bao giờ nó xảy ra điều kiện chuẩn không? Có bao giờ ta phải tiến hành được cái điều kiện đấy không? Vậy em ví dụ rằng là khi mà phản ứng này xảy ra điều kiện chuẩn, nghĩa là gì? P của nitơ bằng P của hydro bằng P của NH3 phải bằng 1 át. Điều đấy có nghĩa là gì? Giả sử rằng là em cho 1 mol thầy 1 mol và thằng này có 1 mol luôn, và trong một cái bình, trong cái bình mà thể tích bằng bao nhiêu? Bình thể tích bằng cái gì đó, PV bằng nRT thì V sẽ bằng rằng là
nRT trên P thành n bằng 1, R bằng 0,082, T bằng 298 chẳng hạn. Ta ví dụ ta tiến hành phần 298 K đi, chia một át, đúng nhỉ? Đấy, thì ta cho vào bình thể tích bằng bao nhiêu lít đây, các em tính bấm của thầy. Hai tư phẩy tư. 24,4 lít. Có nghĩa là ta muốn tiến hành phản ứng này điều kiện chuẩn, nghĩa là cho 1 mol nitơ, 1 mol hydro và 1 mol NH3 vào trong cái bình đấy, bình 24,4 lít. Thì đấy là phản ứng sẽ xảy ra điều kiện chuẩn, đúng chưa? Và tại điều kiện đấy, nếu nó phản ứng xảy ra thì sẽ là điều kiện chuẩn. Thì có bao giờ phản ứng xảy ra như thế không? Và tại sao? Mình muốn phản ứng xảy ra đúng với điều kiện chuẩn thì ta phải lên làm gì? Cái câu trả lời thực tế không bao giờ xảy ra cả. Nhưng trên lý thuyết thì ta có thể làm được. Lý thuyết là gì? Ta có bình 24,4 lít này, bình 24,4 lít này, ta phải cho vào đây là gì đấy? Ta có cái khóa, đúng không? Ta cho đường ống, ta cho hydro vào, ta có khóa ở đây, ta cho nitơ vào, ta có khóa để ta điều chỉnh cái van. Bởi vì rằng là phản ứng xảy ra xong thì áp suất của nitơ giảm, áp suất của hydro sẽ làm sao? Sẽ giảm. Áp suất hydro còn giảm nhanh hơn vì hydro nó phản ứng 1 mol thế này phản ứng mất 3 mol từ hydro, đúng không? Áp suất hydro sẽ giảm nhanh, áp suất nitơ sẽ giảm chậm, nhưng mà áp suất của NH3 sẽ tăng lên. Mình phải lấy cái đường ống đây, mình xả cái khí NH3 ra để mình đảm bảo rằng trong bình 24,4 lít này thì P của hydro luôn luôn bằng P của nitơ, luôn luôn bằng P của NH3. Do đó em phải liên tục em phải thổi hydro vào, em thổi nitơ vào theo đúng cái tốc độ mà nó biến mất, và em lấy cái NH3 ra đúng cái lượng nó tạo thành, thì như vậy phản ứng ta nó mới đảm bảo được xảy ra điều kiện chuẩn. Thế vậy thì em sẽ thấy rằng thực tế có bao giờ như thế không? Thực tế có bao giờ phản ứng xảy ra điều kiện chuẩn không? Không ạ. Không. Vậy thì điều kiện chuẩn để làm gì? Thực tế nó không xảy ra thì phải điều kiện chuẩn sinh ra để làm gì? Cái chữ chuẩn đấy sinh ra để làm gì nhỉ? Theo các em, ta có standard model enthalpy, ta có standard model entropy, ta có standard free energy. Vậy thì chữ standard nó không bao giờ không có thực thì standard để làm gì? Thực ra standard không có thực thì mới là standard, đúng không? Standard có thực thì đã không phải là standard rồi. Cái standard đây nghĩa rằng là ta chỉ để ta so sánh các phản ứng với nhau tại cùng một điều kiện. Điều kiện đấy không có thực, hoàn toàn là không có thực, nó sẽ không bao giờ xảy ra cả. Có nhưng mà nó chỉ có trên giấy thôi. Như vậy thì cái standard này chỉ để là so sánh thôi, các em lưu ý nhé, để so sánh, để tính toán, chứ không phải rằng là đấy là điều kiện thực tế. Và các em nên nhớ rằng là một cái điều kiện standard có nghĩa là giống như thầy mô tả, áp suất mỗi thằng nó đều bằng một áp, và như vậy thì không bao giờ có cả. Kể cả nếu ta cho 1 mol và phản ứng ngay sau phản ứng là nó sẽ chuyển thành không standard rồi. Áp suất của nitơ nó giảm, áp suất của hydro nó giảm, áp suất của NH3 nó tăng lên. Vậy thì cái điều kiện nó không còn là chuẩn nữa. Vậy thì cái điều kiện standard là cái điều kiện rất khó có thể đảm bảo, nhưng người ta dùng nó để ta so sánh. Bởi vì là nếu mà không quy về một điều kiện thì làm sao mà so cái gì bây giờ, đúng nhỉ? Làm sao ta có thể so sánh được? Làm sao có thể so sánh được rằng đứa nào nó học giỏi hơn đứa nào nếu mà không quy về cái một bài tập, bài kiểm tra? Thầy cho mỗi đứa một bằng câu thì làm sao thì có thể so được? Đứa câu dễ, đứa câu khó, đứa điều kiện khó khăn, đứa điều kiện dễ dàng thì làm sao có thể so sánh được? Vậy thì muốn so sánh thì ta phải quy về một cái thang, và cái standard có nghĩa là như vậy. Thì tuy nhiên em phải hiểu rõ là cái standard nó là một cái điều kiện vô cùng khó thì có thể xảy ra. Bình thường nó sẽ không xảy ra được cái standard. Ok,
So actually, definition of standard free energy is exactly similar to the definition of standard entropy and enthalpy. Okay. Các bạn nhớ cái định nghĩa của cái standard free energy thì không khác gì là entropy và enthalpy cả. Do đó là em vẫn cái định nghĩa này em có thể thay bằng là standard enthalpy thì em thay bằng the change in the enthalpy that world, hoặc là standard entropy thì em thay cái free energy bằng entropy thôi, có định nghĩa tương giống hệt. Tất cả những ba cái đại lượng đấy đều định nghĩa giống nhau. Standard entropy, enthalpy, and free energy of the reaction is the entropy, enthalpy, and free energy of the reaction if it occurs under standard conditions. Đó là không có nghĩa gì cả, vấn đề nằm ở chỗ em phải hiểu standard là gì. Ok. There are several ways to calculate the delta G naught. Keep in mind that the delta G naught has the meaning for the comparison between the reactions. So we can calculate the delta G naught for the sum. We can have the several ways to calculate the delta G naught. The first ways we can calculate delta G naught based on the basic thermodynamic equations. Delta G naught equal to delta H naught minus T times delta S naught. For example, we consider the reaction of two SO2 gas react with oxygen gas to form 2 CH3 gas. We can calculate the delta S, delta H, and delta G naught based on the thermodynamic data found in the table. Okay. We have the delta H naught. Delta H naught is equal to the delta H naught is equal to 2 mol of SO3 times delta HF of SO3 and minus 2 mol of SO2 times delta H naught F of SO2 minus 1 mol of oxygen times the delta H naught F of oxygen. Why is the delta H naught F of oxygen is equal to 0? Why is the delta H naught F of oxygen is equal to 0? Why? Thì nó là đơn chất ạ. Tại sao nó đơn chất thì nó bằng không? Hình như quy ước cái thể. Không phải quy ước. Không, đấy không phải, ta không quy ước đơn chất bằng không, mà ta định nghĩa chứ không phải ta quy ước. Ta định nghĩa cái gì? Nếu trả lời quy ước là không đúng, ta phải trả lời do định nghĩa của cái gì? So because of the definition of standard formation. Ta định nghĩa cái standard formation là gì? Là the change in enthalpy of the reaction to form 1 mol of the substance from the elements. Ta định nghĩa cái standard formation là cái enthalpy của phản ứng để tạo thành một mol chất từ các đơn chất của nó. Đấy, chứ chúng ta không phải quy ước. Nếu em định nghĩa theo cái quy ước là không đúng, ta phải định nghĩa từ cái standard là cái definition of standard of formation. The enthalpy, the standard enthalpy formation is the change enthalpy of the reaction to form 1 mol of the substance from the stable elements. Do đó rằng là nếu như vậy thì ta áp dụng cái định nghĩa đấy cho một cái nguyên tố thì là gì? Là quá trình tạo thành một mol nguyên tố từ nguyên tố. Khi một mol nguyên tố từ nguyên tố thì nó có, vậy thì không có biến đổi gì cả, thì nó mới bằng không. Nhá, thì em lưu ý không phải là do quy ước mà do định nghĩa của quá trình tạo thành tiêu chuẩn. Nếu tiếng Việt người ta gọi nhiệt tạo thành tiêu chuẩn.
Do cái gì tạo thành tiêu chuẩn thì cái nguyên tố đều bằng không cả, vì định nghĩa quá trình tạo thành tiêu chuẩn. Ta có rằng enthalpy tạo thành tiêu chuẩn, có entropy tạo thành tiêu chuẩn, có free energy tạo thành tiêu chuẩn. Ta có là standard enthalpy of the formation, standard entropy of formation, standard free energy of formation. Rồi ta định nghĩa quá trình standard formation ấy là tạo thành một mol chất từ đơn chất. Thế một mol đơn chất từ đơn chất thì không có gì thay đổi, thì nó phải bằng không. Do đó ta có delta H not F của đơn chất bằng không, rồi delta G not F của đơn chất cũng bằng không. Thế nhưng rằng là lưu ý rằng là ta không có delta S not F, ta không có cái khái niệm này. Ta có rằng là delta H not F này, ta có delta G not F này. Delta G not F có định nghĩa tương tự như vậy, thay bằng enthalpy thành free energy thôi. Nhưng ta sẽ không có delta S not F, không có. Có thể em tưởng delta G nó sẽ khác không vậy? Nhưng mà là delta G khác không, nhưng mà delta G của quá trình tạo thành nó phải bằng không. Như thầy vừa dạy vậy xong bây giờ mày lại hỏi. Cứ tưởng những delta G, delta G not F cơ mà. Cái bằng tạo thành, tên định nghĩa bên mày lại định nghĩa tiếng Việt cho thầy trong quá trình tạo thành tiêu chuẩn là gì? Quá trình tạo thành tiêu chuẩn thì Tao vừa định nói bên xong. Cái này là bằng không là do nó định nghĩa quá trình tạo thành là quá trình tạo thành một mol chất ở từ các đơn chất ở điều kiện tiêu chuẩn. Thì bây giờ còn delta G của quá trình đấy thì của đơn chất thì nó bằng mấy? Lại khác không à? Nhưng mà em nghĩ là delta H của nó bằng không rồi, mà delta S của nó mà nếu mà khác không. Thì tao chưa rằng rất lời xong mày nhảy vào thứ vấn đề quá trình định nghĩa như thế thì delta G không F có bằng không không? Có bằng không không? Bằng không thì trả lời câu hỏi đi đã, có bằng không đã? em nghĩ là không. Lại nghĩ là không? Thế quá trình tạo thành tiêu chuẩn định nghĩa là như nào? Và quá trình tạo thành một mol chất ở điều kiện tiêu chuẩn nào? Thì quá trình một mol chất từ các đơn chất bền của nó, từ các đơn chất. Quá trình thì phải nhớ là quá trình đang là delta thì phải ta định nghĩa cái gì? À vâng, ok. Delta ta phải định nghĩa cái gì nhỉ? Trước với sau. Đúng rồi, trước là gì? Trước là đơn chất, và ta phải định nghĩa trạng thái trước là đơn chất, trạng thái sau là chất đấy, đúng không? Thì quá trình tạo thành một mol chất từ đơn chất. Thì quá trình tạo thành một mol đơn chất từ đơn chất thì nó không bằng không à? Có bằng không không? Cái tội của mày là thầy chưa kịp giảng, mày đã nhảy vào mồm thầy, mày hỏi rồi. Nói thầy giảng ở đâu nhỉ? Em vào sau rồi ạ. Thế mày vào sau và mày cũng nhảy vào mày hỏi. Tại em không hiểu tại sao lại bằng không. Thì nguyên giảng là vì định nghĩa rồi thì có gì không hiểu. Thầy mà thầy chưa giảng xong thầy vừa giảng ở đâu rồi, cái không nhớ nhỉ? Thầy bảo là cái delta G và delta H ấy thì các bạn nhớ rằng là cái quá trình delta G dot F và delta, ta có là delta G không F, delta H không F. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ là ta không có delta S không F. So keep my sense, we have the delta G not F and delta H not F, but we don't have the delta S not F. Why? Why we don't have the delta S not F? Because the entropy have the entropy have the absolute values. So means that we don't need to define the delta H not delta S not F. So in the thermodynamic table, you cannot find delta H, delta S not F, only S not, because the entropy have the absolute values. Em nên nhớ rằng là như vậy. Do đó là anh đã hiểu chưa? Thầy đang nói về một chất chứ không nói về một quá trình. Đúng rồi, chứ anh đã hiểu rằng là tại sao mà lúc nãy anh hỏi chưa? Tại sao mà là delta G không F? Nếu như lúc nãy anh nói là
delta H không F bằng 0 thì delta G không F phải khác 0, bởi vì rằng là S không. Do đó anh đừng lấy cái dâu ống lọ anh cắm vào cái chỗ. Rồi, em nhầm nhầm. Do đó là cái quá trình là standard of formation thì được định nghĩa cho enthalpy và free energy. Tại sao? Bởi vì rằng là enthalpy và free energy we cannot calculate the absolute values, but the entropy we can. Do đó rằng là em lưu ý một cái điều như vậy khác biệt nhau ở chỗ đấy, rằng là entropy thì ta không cần phải định nghĩa quá trình tạo thành, bởi vì entropy ta có giá trị tuyệt đối của nó. Còn enthalpy và free energy, internal energy và các cái dạng năng lượng khác thì ta không xác định được giá trị tuyệt đối, mà ta chỉ xác định được giá trị tương đối. Do đó ta phải định nghĩa cái quá trình tương đối đấy, nó khác biệt nhé, lưu ý như vậy. Do đó là tuy là cùng một cái bảng nhưng mà hai cái ý nghĩa khác hẳn nhau. Delta H không F và S không, cái ý nghĩa nhiệt động học nó khác nhau hoàn toàn. Delta H không F được định nghĩa thành quá trình tạo thành một mol chất ấy từ các đơn chất bền. Còn S0 là giá trị entropy của chất đấy. Không cần phải định nghĩa gì hết, không cần phải định nghĩa cái delta. Đó, lưu ý cái chuyện đấy. Okay. So, but the formulas, the calculate, the formula to calculate the delta H not F and delta S not F is very similar. The delta H not, sorry, the formula to calculate the delta H not and delta S not of reaction is very similar. The delta H not of reaction is the sum of delta H not F product and minus the sum of delta H not F of reaction. Similarly, we have the delta S not of reactions is equal to sum of the S not of product minus the sum of S not of reaction. Cái công thức chỉ giống nhau nhưng ý nghĩa khác nhau hoàn toàn nhé. Okay. So the delta H not of reaction is minus 198 kilojoule, and the delta S of reaction in this case is equal to 2 S naught, 2 mol S naught of SO3 minus 2 mol times S naught of SO2 minus 1 mol times S naught of oxygen. Keep by that in this case the S naught of oxygen is not equal to 0 because it has the absolute values. So we can calculate the delta G naught based on the delta H naught and delta S naught of reactions. So it's equal to delta H naught minus T times delta S naught. Okay, so it's equal to minus 142 kilojoule per mol. Em nhớ thấy số vào, nhưng mà nhớ một cái điều rằng là delta H chỉ là kilojoule, còn delta S chỉ là joule. Nhớ rằng là thay số cho cẩn thận. Ngay cái chuyện đơn vị thì em sẽ cũng phải để ý nhé. Thằng này là kilojoule này, còn thằng này là chỉ là delta S là joule thôi. Do đó rằng là nếu mà bấm số vào ấy, thì em sẽ thấy rằng là delta G thằng này sẽ bằng minus 198 plus minus 398 and minus 298 times minus 187 and times 10 to the minus third. Các em phải nhân với 10 mũ trừ 3 vào đây để chuyển đơn vị về thành kilojoule, hoặc em sẽ nhân với 10 mũ 3 vào đây để em chuyển về đơn vị là joule cho nó giống nhau. Nên trong một cái phép tính thì phép cộng trừ là phải cùng đơn vị nhé. Lưu ý. Thầy nhắc vậy thôi, nhưng mà đi làm bài thì rồi lại làm hỏng mà. Okay.
The second method, the second way to calculate the delta G aberration, is that we can apply the Hess law to determine the delta G aberrations similarly to the delta H. For example, we have two processes. The diamond react with oxygen to CO2 and graphite to react with oxygen to CO2. So we can calculate the delta G naught reaction between the to form the carbon diamond to form the graphite. So to apply the Hess law, we should construct the series of reactions, and then after we sum the we add the reaction in the series up, we can obtain the reaction, the final reactions. Okay, so in this case, to apply the Hess law for this process, we can construct two reactions. For example, the first reaction is carbon diamond plus oxygen to form CO2, and the second reaction is the CO2 plus the CO2 to form the carbon graphite to oxygens. For the first reactions, the delta G naught is equal to minus 397 kilojoule. The second reaction, when we reverse the reaction, the second reactions, the delta G become opposite. So the delta G of the second reaction is plus 394 kilojoule. And when we sum the reaction up, we can obtain the final reaction we interested in. So we have the carbon diamond to form the carbon graphite, because the oxygen and oxygen is cancelled out, CO2 also to the other CO2. So the Hess law tells me that when we sum up the two or more reaction up, the delta G naught, delta S naught, or the delta H naught is we can treat the delta G naught, delta H naught, and delta S naught in by the similar ways. So the delta G naught of this reaction is equal to sum up of two delta G naught is equal to minus 397 plus 394. So it's equal to minus 3 kilojoule. Okay. So it means that the diamond turned to graphite, the delta G naught is negative. So it means that it's spontaneous. Okay. It's equal to minus 3 kilojoule per mole. Như vậy thì quá trình từ kim cương sang graphite là quá trình tự diễn biến, đúng không em? Do đó là ta sử dụng định luật Hess thì ta cũng tương tự như cái delta H thôi. Ta thiết kế một cái chuỗi các phản ứng. Thế làm sao cho khi ta cộng các chuỗi lại với nhau ấy thì ta thu được cái phản ứng mà ta mong chờ. Thế thì vậy thì ta phải bắt buộc ta phải làm trong cái chương trình luật Hess thì thầy dạy các em rồi. Để làm được như thế thì ta phải xem xét cái vị trí và cái hệ số của nó, của các chất. Thì trong cái chương nhiệt thì thầy cũng đã nói qua các em rồi. Nếu trường hợp này chẳng hạn thêm giữ nguyên cái phản ứng đầu tiên và em đảo chiều phản ứng thứ hai thì giống như delta H thì delta G để em đảo chiều thì delta G sẽ đổi dấu, em nhân vào phản ứng hệ số thì delta G cũng nhân với cùng hệ số.
em cộng các phản ứng với nhau thì delta G cũng là bằng tổng, em trừ phản ứng với nhau thì delta G cũng là hiệu, đúng nhỉ? Thì đấy là cách mà ta sử dụng định luật Hess, rất đơn giản thôi. Câu hỏi đặt ra rằng là diamond chuyển thành graphite thì là spontaneous, tại sao thực tế rằng là kim cương nó không chuyển thành than chỉ ở em? Tại sao kim cương nó chuyển thành than chỉ là nó spontaneous, delta G của nó âm, tại sao kim cương cũng không chuyển thành than chỉ? Kim cương có chuyển thành than chỉ không em nhỉ? Với Đức Quang nào? Dạ. Kim cương chuyển thành than trì thì nó delta G nó âm, thì tại sao kim cương không chuyển thành than trì? Em không biết. Delta G âm nghĩa là gì? Ý nghĩa của delta G âm nghĩa là gì? Delta G nói lên cái tendency, nó lên xu thế, đúng nhỉ? Do nó delta G nói lên cái khả năng của phản ứng. Delta nó từ đây ta phải chứng minh rằng là kim cương có khả năng chuyển thành graphite. Nó cũng giống như là thằng Quang ấy, nó có khả năng trở thành cái nhà hóa học giỏi, thậm chí giỏi hơn cả thầy. Nhưng tại sao thằng Quang không thể trở thành nhà hóa học giỏi được hả các em? Thằng Quang Do vì năng lực, ví dụ như là các em hình dung là cái delta G chính là cái tendency, chính là cái năng lực của các em. Nhiều đứa ngồi trong lớp không phải thằng Quang đâu, thầy nghĩ là đa phần năng lực của các em trong lớp, các em thừa sức để trở thành nhà hóa học giỏi, nhưng mà thực tế các em sẽ không thành nhà hóa học giỏi được. Thì cũng giống như thực tế kim cương nó sẽ chả bao giờ chuyển thành than trì cả. Tại sao đấy là cả lớp? Cái delta G nó nói lên cái tendency, nó chỉ nói lên cái khả năng thôi, nó giống như là năng lực. Thầy nói cả lớp với em, đa phần các em sẽ đều trở thành các nhà hóa học giỏi được, thầy tin chắc cái điều đấy. Bởi vì rằng là cái năng lực để cần nhà hóa học ấy, nó không quá khó khăn. Nhà hóa học cần nhà hóa học giỏi là cần những người chăm chỉ, cần những người đam mê, không cần những người thông minh vừa thôi. Thông minh quá thì nó lại nghĩ ra nhiều cái trò bậy bạ sau lưng thầy. Thông minh quá thì bảo là thôi tốt nhất không cần phải học, cứ đi ngủ đã, cuối kỳ thì học thì cho nó kịp. Hoặc thông minh quá là mà học làm gì, cuối kỳ chậm copy bài của các bạn, đỡ phải học, đỡ mất công. Có phải là bây giờ đi ngủ có sướng không? Cuối kỳ thì làm bài online thì chép bài của nhau. Đấy, những đứa thông minh quá. Hóa học không cần những đứa thông minh như vậy. Hóa học cần những đứa mà chân chất thôi, cần những đứa chăm chỉ, cần những đứa